Ngày 3 tháng 5 năm 2014, khu dân cư Bố Kép, đường Liên Hoa Bắc, thành phố Thâm Quyến. Chủ nhà dẫn nhân viên vệ sinh lên tầng 8. Căn hộ đã không có người ở từ lâu, hợp đồng gia hạn đều đặn, nhưng người thuê hầu như không bao giờ xuất hiện. Chủ nhà mở cửa, bước vào, nhìn quanh một lượt. Một chiếc giường không có chăn ga, bụi phủ dày trên mọi bề mặt, không khí ngột ngạt của một căn phòng bị bỏ lâu ngày. Nhân viên vệ sinh bắt đầu làm việc. Khi lật tấm ván dưới gầm giường để quét dọn, bà ta thấy một thùng cát tông lớn. Thùng được dán kín bằng băng dính từ tứ phía, không có nhãn hiệu hay ghi chú gì. Bà ta mở ra. Bên trong là một túi ni lông lớn, được bọc và cuốn nhiều lớp. Bà ta lấy dao ra rạch một đường. Cảnh sát được gọi đến lúc 10 giờ sáng. Sau khi kiểm tra, họ xác nhận bên trong thùng có 2 thi thể. Một phụ nữ trưởng thành đã biến thành xác khô, và một đứa trẻ khoảng 2 tuổi với tình trạng tương tự. Người thuê căn hộ này là Giản Vĩ Nam, 53 tuổi. Theo hồ sơ, ông ta đã trả tiền thuê nhà đều đặn từ năm 2003 đến đầu năm 2014. Mỗi quý thanh toán một lần, không bao giờ chậm trễ. Tiêu Dịch, những người thân gọi cô là Tiểu Dịch, quê ở tỉnh Hồ Nam. Năm 1994, cô 17 tuổi và rời quê lên Thâm Quyến. Thâm Quyến những năm 1990 là một đô thị đang phát triển, nơi hàng triệu người trẻ từ khắp nơi đổ về để tìm một chỗ đứng trong nền kinh tế mới. Tiêu Dịch là một trong số đó. Cô gửi tiền về cho gia đình, cô gọi điện về nhà thường xuyên. Những năm đầu, gia đình ở Hồ Nam luôn an tâm rằng cuộc sống của cô đang dần ổn định. Tháng 8 năm 2000, cô ngừng liên lạc. Gia đình đã chờ đợi 1 tuần, 2 tuần, rồi 1 tháng. Họ nghĩ cô có thể đang bận, hoặc có thể có chuyện gì đó đang xảy ra mà cô chưa kịp gọi về nhà. Sang tháng 10, họ không thể chờ được nữa và trình báo cảnh sát tin báo mất tích. Cảnh sát Hồ Nam chuyển hồ sơ sang Thâm Quyến. Điều tra viên tìm kiếm trong danh sách nhân khẩu, kiểm tra nơi làm việc cuối cùng của Tiêu Dịch, hỏi thăm những người quen biết. Không có một manh mối nào. Tiêu Dịch như đã biến mất hoàn toàn. Gia đình ở Hồ Nam tiếp tục chờ. Năm này qua năm khác, họ đã chờ 14 năm. Điều tra viên ghi nhận từng chi tiết trong căn hộ tầng 8. Phòng trống rỗng, không có vật dụng sinh hoạt, không có quần áo trong tủ, không có thực phẩm trong bếp, bụi đọng đều trên các bề mặt, cho thấy không ai ra vào trong một thời gian rất dài. Căn hộ nằm ở tầng trên cùng của tòa nhà, nắng chiếu trực tiếp quanh năm, nhiệt độ cao hơn các tầng ở phía dưới. Vì điều này, về sau điều tra viên nhận ra là có thể liên quan đến việc tại sao mùi không có thể lan ra ngoài. Thùng cát tông được đặt ở trong gầm giường, sâu vào phía trong. Thùng là loại đóng gói hàng hóa thông thường, không có gì đặc biệt khi nhìn từ bên ngoài. Băng dính được dán tỉ mỉ, đều tay, theo từng lớp chồng lên nhau. Đây không phải là một cách người bình thường đóng gói đồ đạc. Bên trong túi ni lông, thi thể được bọc bằng màng bọc thực phẩm trong suốt, nhiều lớp, cuốn chặt từ đầu đến chân. Kỹ thuật tương tự cách người ta bọc hàng hóa để bảo quản. Điều tra viên đánh số tang vật, lấy mẫu, ghi lại tất cả trước khi tiếp tục điều tra. Hợp đồng thuê nhà nằm trong ngăn kéo ở trên bàn. Người thuê Giản Vĩ Nam, địa chỉ liên hệ Hồng Kông, thời gian thuê từ năm 2003, ghi chú của chủ nhà, thanh toán đúng hạn, chưa từng bị nhắc nhở. Điều tra viên bắt đầu từ cái tên trên hợp đồng. Giản Vĩ Nam, 53 tuổi, người Hồng Kông, làm nhân viên kho hàng tại Sa Điền, Hồng Kông. Người Hồng Kông qua lại Thâm Quyến làm việc hoặc là cư trú là chuyện rất bình thường, hàng trăm nghìn người như vậy mỗi ngày. Ông ta có địa chỉ thường trú ở Hồng Kông. Điều tra viên xác minh Giản Vĩ Nam đã thuê căn hộ tầng 8 từ năm 2003. Trước đó, ông ta thuê một căn hộ khác trong cùng khu dân cư từ khoảng năm 2000, nhưng rời đi vào cuối năm 2002 khi nhà bị đòi lại. Ông ta thuê người chuyển đồ và mang theo một số thùng cát tông. Chủ nhà hiện tại của tầng 8 xác nhận Giản Vĩ Nam hầu như không bao giờ ở trong căn hộ, nhưng tiền thuê chưa bao giờ chậm trễ. Chủ nhà nói, tôi chưa từng lên nhà kiểm tra vì tiền luôn đến đúng ngày. Điều tra viên tiếp tục làm việc song song với một hướng khác, xác định danh tính 2 thi thể. Kết quả giám định sơ bộ, nạn nhân nữ tử vong đã nhiều năm, tình trạng bảo quản đặc biệt do phương pháp đóng gói và điều kiện nhiệt độ cao của tầng trên cùng. Nạn nhân nam, đứa trẻ, tuổi ước tính khoảng 2 tuổi vào thời điểm mất. Điều tra viên tra soát hồ sơ mất tích ở Thâm Quyến từ năm 1999 đến năm 2002. Trong danh sách đó có tên Tiêu Dịch
quê Hồ Nam, mất tích tháng 8 năm 2000, không tìm được. Hồ sơ còn ghi từng sống chung với một người đàn ông Hồng Kông ở khu Bố Két. Điều tra viên liên hệ gia đình Tiêu Dịch ở Hồ Nam để lấy mẫu DNA đối chiếu. Kết quả, thi thể trong thùng cát tông là Tiêu Dịch, đứa trẻ là con trai của cô. Ngày 4 tháng 5 năm 2004, một ngày sau khi phát hiện thi thể, Giản Vĩ Nam sang thăm Quyến. Điều tra viên đang chờ ông ta tại cửa khẩu. Khi bị khống chế, Giản Vĩ Nam không kháng cự. Ông ta nhìn điều tra viên và hỏi bằng giọng rất bình tĩnh: "Các anh có tìm thấy thi thể nào trong căn hộ cho thuê không?" Tại phòng thẩm vấn, Giản Vĩ Nam thú nhận. Ông ta xác định danh tính hai nạn nhân là Tiêu Dịch và con trai của hai người. Ông ta xác nhận thời điểm là tháng 5 năm 2000. Ông ta xác nhận đây là do mình làm. Sau khi thú nhận, ông ta ngồi yên và không nói thêm gì về chi tiết trong ngày hôm đó. Điều tra viên ghi nhận không cần tiếp tục hỏi về danh tính hoặc là thời điểm, đã có đủ lời khai, nhưng vẫn còn rất nhiều câu hỏi chưa được trả lời về những gì thực sự đã xảy ra trong căn phòng đó và trong suốt thời gian 14 năm vừa qua. Đây là những gì được dựng lại từ lời khai của Giản Vĩ Nam, từ hồ sơ tài chính và từ lời khai của những người quen biết ông ta. Giản Vĩ Nam đến thăm Quyến vào những năm đầu thập niên 1990. Ông ta đã có gia đình ở Hồng Kông, có vợ và hai con. Ông ta cũng có một món nợ cờ bạc lớn. Mẹ ông ta đã vay mượn và gom góp 100.000 đô la Hồng Kông để giúp con trai trả nợ. Ông ta nhận tiền nhưng không mang đi trả nợ mà đem đi đánh bạc tiếp và thua hết. Sau đó ông chọn cách không trở về, cắt liên lạc với gia đình ở Hồng Kông và sang thăm Quyến sinh sống và làm việc. Tại đây ông ta bắt gặp Tiêu Dịch. Năm 1994, lúc đó cô 17 tuổi, ông ta 33 tuổi. Họ sống chung không lâu sau đó. Ông ta làm nhân viên kho hàng ở Sa Điền, đi lại giữa Thâm Quyến và Hồng Kông mỗi ngày. Lương tháng khoảng 9.000 đô la Hồng Kông, tiền thuê nhà 800 đô la, chi phí đi lại 3.000 đô la, số còn lại vừa đủ trang trải cho 3 người. Nhưng ông ta không bỏ được cờ bạc. Tháng 3 năm 1998, Tiêu Dịch sinh con trai, đứa bé được gọi là Hằng Tử. Năm 2000, Giản Vĩ Nam nợ tiền, Tiêu Dịch không có việc làm. Một mình ông ta gánh cuộc sống của 3 người. Ông ta không có cách nào thoát khỏi vòng lặp đó. Ngày 18 tháng 5 năm 2000, vào lúc buổi trưa, Tiêu Dịch và Hằng Tử đang ngủ. Giản Vĩ Nam siết cổ hai người. Sau đó ông ta đã làm những gì mà ông ta có thể làm tốt nhất từ công việc trong kho hàng. Đó là đóng gói. Màng bọc thực phẩm trong suốt, cuốn nhiều lớp từ đầu đến chân, băng dính, thùng cát tông, dán kín. Kỹ thuật này đảm bảo hàng hóa được bảo quản, không thấm, không để lộ ra bên ngoài. Ông ta giấu thùng cát tông ở trong phòng chứa để đồ của căn hộ. Tháng 8 năm 2000, gia đình Tiêu Dịch ở Hồ Nam gọi điện và không liên lạc được. Cuối năm 2002, chủ nhà của căn hộ tầng 5 đòi lại phòng. Giản Vĩ Nam thuê 2 căn hộ mới ở trong cùng khu dân cư, một để ở, một để giấu thi thể. Ông ta thuê công nhân chuyển nhà, đặt thùng cát tông lên xe cùng với đồ đạc và chuyển vào căn nhà mới. Năm 2003, Giản Vĩ Nam bắt đầu có bạn gái mới. Ông ta chuyển đến sống cùng cô ta. Căn hộ giấu thi thể bây giờ thực sự không có ai ở, nhưng hợp đồng thuê vẫn được gia hạn. Tiền thuê vẫn được gửi đúng hạn mỗi quý. Đôi khi ông ta có lên kiểm tra một vòng. Theo lời ông ta khai, điều tôi sợ nhất trong những năm đó là để lỡ một cuộc gọi của chủ nhà. Từ năm 2003 đến năm 2014, 11 năm ông ta đã sống một cuộc đời khác hoàn toàn, trong khi vẫn duy trì đều đặn một khoản thanh toán hàng tháng cho căn hộ ở tầng 8. Đầu năm 2014, ông ta làm mất điện thoại. Chủ nhà gọi vào số cũ, không ai nghe. Rồi đến tháng 4, tiền thuê theo quý không đến đúng hạn. Chủ nhà đợi thêm 1 tháng nữa, rồi cho người đến dọn dẹp. Tòa án Nhân dân trung cấp thành phố Thâm Quyến xét xử vụ án. Tại phiên tòa đầu tiên, Giản Vĩ Nam nhận tội. Năm 2015, tại phiên tòa thứ 2, ông ta lật ngược lời khai. Ông ta nói Tiêu Dịch đã giết con trai trước. Khi ông ta biết dưới sự ảnh hưởng của rượu và cơn tức giận, ông ta đã lỡ tay siết cổ Tiêu Dịch. Công tố viên trình bày bằng chứng pháp y, phương pháp đóng gói, loại vật liệu sử dụng, kỹ thuật để bảo quản, tất cả đều cho thấy đây không phải là hành vi có thể xảy ra trong trạng thái mất kiểm soát. Đây là hành vi có chuẩn bị và được thực hiện có hệ thống. Tòa bác lời khai mới của bị cáo. Gia đình Tiêu Dịch đã đề nghị bồi thường hơn 1,9 triệu nhân dân tệ. Giản Vĩ Nam nói ông ta không có tiền. Ông ta còn nói thêm, họ cũng là người thân của tôi, vậy ai sẽ bù đắp tổn thất cho tôi? Tòa tuyên án tử hình hoãn thi hành án 2 năm. Bản án được giảm dần qua các lần phúc thẩm, từ tử hình hoãn xuống chung thân,
Đến năm 2023, chung thân tiếp tục được giảm xuống còn 22 năm tù. Dự kiến, Giản Vĩ Nam sẽ được trả tự do vào tháng 11 năm 2045, khi ông ta đã ngoài 80 tuổi. Gia đình Tiêu Dịch ở Hồ Nam trình báo mất tích năm 2000. Họ đã chờ câu trả lời 14 năm. Hằng Tử, đứa bé trai sinh vào tháng 3 năm 1998, mất khi chưa tròn 2 tuổi. Không ai trong gia đình Tiêu Dịch được gặp em một lần nào. Tiêu Dịch từ Hồ Nam lên thăm Quyến năm 17 tuổi, gửi tiền về nhà, giữ liên lạc và sau đó dừng lại khi cô 23 tuổi. Đó là tất cả những gì gia đình cô biết trong một khoảng thời gian rất dài, mà chỉ đến hôm nay mới có được câu trả lời một cách thỏa đáng. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe tập tuần này của series phá án được phát trên kênh Thế Giới Ngàn Lớp.